VRO Group giới thiệu quy trình thi công nhà bê tông bán lắp ghép VRO. Sử dụng sàn S9, hoàn thiện, không cần tô chát. Nhà bán lắp ghép là xu hướng xây dựng hiện đại, nhanh chóng, chất lượng và hiệu quả. Ở phiên bản dùng sàn S9 này, VRO sử dụng hai cấu kiện tiền chế. 1. Gạch VRO không xốp để tạo tường và trụ chịu lực, cấu tạo gồm hai lớp bê tông, có cốt thép liên kết không gian 3D. 2. Dầm tam giác bản đáy rộng 50 hoặc 60 cm, xếp liền kề để tạo sàn hai mặt trên dưới đều phẳng. Nhà bán lắp ghép VRO có ưu điểm, cấu kiện tiền chế vừa là phụ kiện như cốt pha, vừa là kết cấu, nhưng mặt ngoài đã hoàn thiện, nên giảm chi phí và thời gian thi công. Chúng ta cùng theo dõi trình tự các bước thi công nhà bán lắp ghép VRO sử dụng sàn S9 nhé. Bước 1. Thi công hoàn thiện móng và sàn tầng 1, khuyến cáo sử dụng móng bẻ hoặc móng băng đã cấy sẵn thép trời trụ và tường, khoảng cách 250 mm. Bước 2. Xây gạch bê tông hai lớp tạo khuôn cốt pha tường tầng 1, bôi keo xi măng có phụ ra đúng vị trí chân tường, xây hàng gạch rỗng đầu tiên. Rải thép liên kết ngang, bôi keo xi măng lên mặt trên hàng gạch đầu tiên, đảm bảo keo bọc kín thép. Xây chồng so le hàng gạch thứ hai lên hàng 1. Tương tự xây các hàng gạch lớp trên cho tới hàng gạch gần cuối cùng thì ngừng lại. Lúc này tiến hành luồn thép đứng của tường và thép trụ, luồn thép thẳng đứng giáp móng và đúng vị trí thép liên kết tường, trụ. Luồn thép lớp dưới dầm bo biên và định vị chính xác vị trí các loại thép bằng thép ly buộc. Xây hàng gạch cuối cùng, hoàn thành việc lắp dựng cốt thép, tạo cốt pha bê tông tường, trụ tầng 1. Bước 3. Đổ bê tông tường, trụ tầng 1. Trong quá trình đổ có thể dùng que thép hoặc đầm dung nhẹ để bê tông đặc, chắc. Đổ bê tông đến cao trình 1/2 viên gạch cuối cùng thì dừng lại. Bước 4. Thi công sàn tầng 2, bôi keo lên mặt trên gạch, lắp dựng dầm tam giác sát nhau. Dầm có hai loại chiều rộng điển hình 500 hoặc 600 mm, có thể bôi keo mép hai dầm, tạo kín khít cho trần. Sau khi lắp dựng xong dầm tam giác thì định vị và liên kết thép lớp trên dầm bo biên, thép dầm tam giác, thép tường đứng, thép trụ bởi liên kết hàn hoặc buộc. Lắp dựng cốt pha xốp và cục kê bê tông, xốp tác dụng tạo rỗng sàn, giảm lượng bê tông, nhẹ sàn, cách âm cách nhiệt. Lắp dựng lưới thép sàn lớp trên. Lắp dựng cốt pha thành đứng mặt ngoài dầm bo biên. Bổ sung cốt pha, hình tam giác bên trong dầm bo biên, bít khoảng hở phía dưới hộp xốp. Đổ bê tông sàn tự dưng như các sàn thông thường khác. Cục kê bê tông định vị và tạo điều kiện để bê tông tươi bọc kín thép lớp trên. Các hàng xốp tạo dầm mặt cắt chữ Y, chịu lực theo phương ngang nhà. Cần chú trọng công tác bảo dưỡng sau khi đổ bê tông. Tháo ván khuôn dầm bo biên khi bê tông đủ cứng. Ưu điểm của sàn bán lắp ghép S9 VRO, kết cấu sàn tạo ra hai mặt trên và dưới đều phẳng, đã hoàn thiện thẩm mỹ cao. Dầm bo chìm trong tường, dầm một phương chìm trong sàn, mặt cắt hình chữ Y, mật độ dày 50 hoặc 60 cm. Có thể xây tường tùy ý bất kỳ chỗ nào trên sàn. Bước 5. Thi công tường tầng 2, tương tự tường tầng 1. Bước 6. Thi công sàn tầng 3, tương tự sàn tầng 2. Công tác thi công sàn cũng như tường, trở nên nhanh chóng và đơn giản. Bê tông được bảo dưỡng tốt, ít ảnh hưởng bởi điều kiện thời tiết. Bước 7. Thi công tường tầng 3, tương tự tường tầng 2. Bước 8. Thi công trần tầng 3, hay còn gọi sàn tầng 4, tương tự sàn tầng 3. Nếu xây dựng thêm các tầng phía trên, thì cách thi công cũng tương tự như các tầng phía dưới. Trong trường hợp nhà có sử dụng mái xiên, thì cách thi công cũng tương tự thi công mái bằng. Đối với nhà ở không cần tô, tường trong nhà bả bột chét, trần không bả, có thể sơn hoặc để thô cũng đẹp. Tường ngoài và sàn mái xử lý chống thấm, hoàn thiện sơn phủ. Thông tin về nhà bán lắp ghép VRO, sử dụng sàn S9, quý khách liên hệ VRO Group qua hotline và website ghi ở phần mô tả video. Cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi, chúc sức khỏe và thành công.